Vâng, xin kính chào quý bạn và các vị. Chúng ta lại trở lại với chuyên mục chứng khoán không ngắn được phát triển và xây dựng bởi công ty chứng khoán Vietchi. Vẫn như thường lệ, một câu nói quen thuộc, Vietchi là công ty duy nhất trên thị trường miễn phí giao dịch. Vâng, trở lại với chúng ta ngày hôm nay vẫn là anh chuyên gia Thành thẳng thắn. Lâu lắm rồi tôi không được nhắc tên anh. Và hôm nay chúng ta sẽ trở lại với mã DVP, cảng Đình Vũ như chúng tôi đã giới thiệu trong phần 1. Vâng, theo như phân tích ở tầm 1 thì cụm cảng phía miền Nam đang có doanh số lớn hơn rất nhiều so với cả cụm cảng phía miền Bắc. Vậy anh có thể chia sẻ lý do tại sao anh không chọn một mã chứng khoán nào đó của một công ty trong cụm cảng miền Nam mà lại chọn cảng Đình Vũ không ạ? Thực ra là bởi vì là cái doanh nghiệp khai thác cảng trong miền Nam ấy, thứ nhất là việc niêm yết là chưa nhiều. Thứ hai là so với lại các cái doanh nghiệp đấy thì cảng Đình Vũ là một trong những doanh nghiệp hiếm hoi mà cái sản lượng họ tiếp nhận lớn hơn cả công suất tiếp nhận của họ. Tức là họ đang hoạt động hơn cả công suất họ có thể đáp ứng. Chính xác. Vâng, như anh chuyên gia của chúng ta có chia sẻ thì không có nhiều công ty xuất hiện ở trên sàn chứng khoán. Vậy thì không biết là với mảng kinh doanh rất đặc thù như thế này thì mô hình kinh doanh của cảng Đình Vũ là như thế nào? Có điểm gì đáng chú ý ấy? Cảng Đình Vũ thì là một cảng nước sâu hoạt động trong cụm kinh tế gọi là Đình Vũ, Cát Hải, và vị trí của cảng là nằm trước cầu Bạch Đằng nên là cảng có lợi thế hơn so với lại những cái cảng nằm sau cầu Bạch Đằng, bởi vì là cầu Bạch Đằng sau khi là đưa vào sử dụng thì đã hạn chế những cái tàu có trọng tải to không đi sâu vào trong được sông Cấm, vì thế nên những tàu to sẽ dừng lại và trả hàng ở cụm cảng Đình Vũ. Tuy nhiên thì cảng Đình Vũ lại không có lợi thế bằng cụm cảng Lạch Huyện, bởi vì ở ngoài đấy thì tiếp nhận được tàu lớn hơn, luồng nước của họ sâu hơn, và do là vị trí ở ngoài gần biển nên là họ không phải lo lắng về cái lượng phù sa bồi đắp. Tuy nhiên nếu mà phân tích kỹ hơn thì cái năng lực cạnh tranh của cảng Lạch Huyện bây giờ chưa lớn so với cụm cảng Đình Vũ, bởi vì một yếu tố rất quan trọng, cái hạ tầng logistics đằng sau cảng. Khu vực cảng Đình Vũ bây giờ có cái hệ thống giao thông rất là thuận lợi, đấu vào đường 10, đấu vào đường 5, trong khi là cái cụm cảng Lạch Huyện thì nó phải đi vào cái đường cao tốc Tân Vũ Lạch Huyện, và đường bộ này nó chưa đáp ứng được hết cái công suất của cảng. Vì thế nên là cảng Đình Vũ vẫn còn rất nhiều tiềm năng trong việc là tiếp nhận tàu. Ngoài ra thì cái hạ tầng thứ hai là hạ tầng trang thiết bị. Với cái chiều dài bến của Đình Vũ, cái lượng cẩu dàn là 2 cẩu 8 RTG 8 Bridge Stackers, tức là con số này nếu mà chia cho hai cái cẩu bờ thì là cao hơn các cái cảng bên cạnh. Như cảng Tân Vũ họ có 5 bến nhưng mà chỉ có 11 Bridge Stacker thôi. Và quan hệ giữa Đình Vũ với Tân Vũ thì là Đình Vũ là công ty con của cảng Hải Phòng, nên là họ hoàn toàn có thể là mượn bến của Tân Vũ khi mà hai bến của họ đều đã đạt công suất. Vâng, anh có thể chia sẻ là doanh thu của DVP phần lớn đến từ đâu không ạ? Doanh thu của DVP chủ yếu đến từ hoạt động xếp bốc dỡ container, vì họ định hướng họ là cảng container chuyên nghiệp hiện đại. Ngoài ra thì còn có các doanh thu đến từ việc là đóng mở nắp tàu hàng, lai dắt tàu lớn đi vào này, hoặc là buộc cởi dây cho tàu con hoặc là xà lan gọi là tàu feeder. Bên cạnh đấy thì họ có kho bãi ở trên bờ của họ đến 24 ha. Họ cung cấp dịch vụ là rút cắm phích cho container lạnh, dịch vụ lưu kho, đóng mở, bốc xếp hàng hóa ở container. Nói chung là rất nhiều dịch vụ nhỏ phụ trợ cho cái dịch vụ chính là bốc xếp container từ trên tàu xuất nhập khẩu xuống. Vâng, DVP với những ưu điểm rõ ràng như vậy thì không hiểu rằng là trong mô hình kinh doanh của họ thì thực tế thì họ những tồn tại những nhược điểm như thế nào ạ? Nhược điểm chính là cái mất cân đối cung và cầu ở khu vực miền Bắc, lúc nào cung cũng lớn hơn cầu, và chính điều đấy làm cho việc là các cái đối thủ cạnh tranh liên tục là họ muốn giảm cái cước phí để cạnh tranh lẫn nhau, và điều này nó làm cho là các cảng trong cụm cảng nó không có được cái sự liên kết nhất định, không tối ưu hóa được cái hiệu quả kinh doanh. Tuy nhiên thì rất là may là Đình Vũ là có một vị trí đặc thù, và thứ hai là có mối liên kết với lại cảng Hải Phòng, cảng Tân Vũ, nên là họ luôn luôn duy trì được số lượng lượt tàu và số lượng hàng hóa nhất định. Còn một nhược điểm nữa là từ khi cảng Lạch Huyện bến số 1, số 2 đi vào hoạt động với công suất là 1,1 triệu TU một năm, thì dù là theo quy hoạch là họ tiếp nhận tàu to, nhưng mà hiện tại thì những cái tàu nhỏ từ 40.000 tấn đến 80.000 tấn thì vẫn đi ra đấy, làm cho cái số lượt tàu vào Đình Vũ đã suy giảm. Nếu mà nhìn kết quả doanh thu và số lượng lượt tàu trong 2019 thì sẽ thấy rất rõ cái việc suy giảm này. Tuy nhiên thì cái đà giảm này đã chững lại sau khi là những cái hãng tàu muốn di chuyển thì đã di chuyển rồi, và những cái hệ thống mà gọi là khách hàng quen của Đình Vũ thì vẫn được duy trì. Vâng, DVP với những lợi thế và điểm yếu như vậy thì anh đánh giá thế nào về tiềm năng phát triển của công ty ạ? Tôi nghĩ là về mặt dài hạn thì xu hướng dịch chuyển tàu ở trong bến Đình Vũ ra bến Lạch Huyện sẽ giảm xuống và thậm chí là dừng lại, nên là DVP vẫn duy trì được lượng khách hàng hiện tại và duy trì được cái năng lực khai thác
vượt quá cái công suất của cảng như hiện tại. Còn trong dài hạn thì sau khi mà cảng Hoàng Diệu họ chuyển đổi công năng sẽ trở thành cảng tàu khách, thì hàng rời thì được quy hoạch là chuyển sang cảng Chùa Vẽ, còn hàng container thì lại chuyển về cảng Đình Vũ. Đây cũng là một yếu tố mà giúp cho Đình Vũ duy trì và phát triển được cái dịch vụ bốc xếp cảng container. Ngoài ra thì còn mảng logistics nữa, thì như chúng ta đã thấy là cước phí của logistics trong năm vừa rồi tăng cao, nên Đình Vũ cũng sẽ được hưởng lợi. Vâng, vừa bớt đi đối thủ và lại được giá chi phí dịch vụ tăng cao, đó là một cái động lực lớn để đẩy cho Đình Vũ có nhiều lợi ích trong tương lai hơn. Cái công suất khai thác của cảng Đình Vũ hiện tại đã đến hết công suất. Vậy thì công ty có định hướng khai thác thêm các cảng khác không, ngoài việc mượn cảng như anh đã chia sẻ? Từ thông tin mà Viachi thu thập, bến số 3, số 4 của cảng Lạch Huyện sẽ do cảng Hải Phòng chịu nhiệm thi công và đầu tư. Với cái năng lực tài chính của Đình Vũ, với cái vị thế là công ty con của cảng Hải Phòng, với cái kinh nghiệm khai thác cảng container, thì tôi nghĩ là Đình Vũ có khả năng sẽ được tham gia đầu tư vào bến số 3, số 4 của cảng Lạch Huyện. Và nếu việc này trở thành hiện thực thì cái tiềm năng tăng trưởng trong doanh thu của công ty là rất lớn. Vâng, chúng ta đã đi qua mô hình kinh doanh, cơ cấu doanh thu, lợi thế, yếu điểm cũng như là những triển vọng trong tương lai của cảng Đình Vũ. Vậy cảng Đình Vũ vận hành thế nào ở trên thị trường chứng khoán? Chúng ta có thể theo dõi trong tập sau, chúng tôi sẽ phân tích kỹ hơn vào các chỉ số và các triển vọng trên sàn chứng khoán của mã DVP. Và các bạn đừng bỏ lỡ, hãy like và subscribe kênh chứng khoán Viachi, chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ, cùng nhau đồng hành phân tích những mã chứng khoán rất tốt trên thị trường. Xin kính chào các bạn và hẹn gặp lại.